Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Sáng tạo Olympus. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về cách để chúng ta có thể thay thế màu sắc trong Illustrator. Và cái cách thay thế màu sắc này thì nó sẽ áp dụng cho tất cả những cái bản vẽ từ ít màu đến nhiều màu hoặc vô số màu. Mình sẽ lấy một cái ví dụ đầu tiên là với cái mô hình như trên màn hình các bạn đang thấy. Màu sắc rất là rõ ràng và cái số lượng màu nó không quá nhiều. Và nhiệm vụ của mình là mình sẽ phải thay đổi toàn bộ cái màu sắc này sao cho phù hợp với một cái màu yêu cầu cụ thể. Mình sẽ giả sử nhá, các bạn chọn một cái màu, ví dụ như là cái màu xanh này chẳng hạn. Sau đó là các bạn muốn đổi màu đồng đều nhau thì các bạn sẽ vào select này, same fill color. Thì khi mà các bạn sử dụng cái lệnh như vậy á, thì nó sẽ chọn toàn bộ những cái mã màu giống nhau, nó sẽ chọn hết. Và các bạn sẽ vào color để các bạn đổi, đúng không? Giả sử các bạn sẽ đổi sang một cái màu cam chẳng hạn. Đây là cái cách mà thông thường mình thấy các bạn hay làm, nhưng mà mình sẽ chỉ cho các bạn một cái cách làm rất là hay. Đưa con chuột lên trên và các bạn chọn cho mình về cái Recolor Artwork. Đó, đây mới là cái công cụ để thay thế màu sắc trong Illustrator, và là cách làm mình nghĩ là chuẩn nhất rồi, không có cái cách nào mà chuẩn hơn đâu. Các bạn sẽ nhìn thấy là trên cái phần current color nó sẽ mở ngoặc là 23, có nghĩa là ở đây chúng ta đang dùng 23 mã màu khác nhau. Và các bạn hãy kéo cái thanh xuống, nó sẽ liệt kê ra cho chúng ta. Và nếu như bình thường các bạn nào mà làm thủ công á, thì giống như vừa nãy chúng ta cứ lặp đi lặp lại cái bước là chọn những cái màu giống nhau để chúng ta đổ màu. Thì khi vào đây á, các bạn sẽ nhanh hơn là các bạn chọn cái màu ở cái phần new, là cái phần màu được thay thế. Thì các bạn hãy kích đúp vào đây, các bạn thay đổi. Giả sử như là các bạn sẽ chuyển cái màu này sang màu cam đậm đi, ví dụ cam đậm nhá. Ok một cái thì các bạn sẽ nhìn là toàn bộ những cái màu cũ thay bằng cái phần mã màu mới ở cái phần new. Các bạn nhìn thấy ở đây, và các bạn hoàn toàn có thể là thay đổi bằng cái thông số ở đây cũng được này. Nhưng mà các bạn nhìn này, ở đây chúng ta có 23 mã màu, các bạn sẽ thay đến bao giờ, đúng không nào? 23 mã màu để chọn được những cái màu phù hợp nó sẽ rất là khó cho các bạn. Đặc biệt là những bạn mà chưa có nhiều cái kinh nghiệm về xử lý màu sắc, phối màu và cách dùng màu, thì đó là một cái đề bài rất là khó. Vậy thì chúng ta có một cái cách như sau này. Các bạn hãy để ý cho mình ở đây là cái phần edit này, chọn vào đây. Các bạn nhìn thấy là chúng ta có một cái bánh xe màu, bỏ cái phần link của nó đi. Khi mà các bạn thay đổi một cái màu mà các bạn thay đổi đi á, thì tất cả những cái màu còn lại nó sẽ thay đổi theo. Đây là cái hay nhất của cái công cụ này. Và các bạn sẽ thắc mắc với mình là với những cái số lượng màu lớn hơn, vừa nãy là 23 màu, mình sẽ thêm một cái kiểu khác. Đây, chính là cái kiểu này. Cái kiểu này á, các bạn có biết không, nó là giống kiểu như là màu nước nhưng mà ở dạng vector ấy. Nó sẽ có rất là nhiều màu. Và chúng ta sẽ thử xem là với cái cách làm như vậy thì nhiều màu như này nó có hiệu quả không. Thì cũng chọn vào, và sau đó là các bạn vào Recolor Artwork giúp mình, xem nó là 434 màu. Nếu mà thay thủ công á, thì các bạn không thể nào mà các bạn thay được, đúng không? Quay lại cái phần edit đi giúp mình, ngắt. Đến đây này, các bạn hãy nhìn này, các bạn hãy quay cho mình cái màu kích thước lớn nhất đây nha các bạn nhé. Đó, các bạn để ý giúp mình. Cũng rất là nhanh đúng không các bạn? Máy của mình cấu hình cũng bình thường, nhưng mà mình cảm thấy là cái lệnh này nó cũng rất là nhẹ đấy. Mặc dù là ở đây rất là nhiều màu. Nếu như các bạn mà làm nhiều về Illust và các bạn đã từng thử những cái kiểu dạng màu như vậy với số lượng màu lớn như thế này, thì thông thường là máy của chúng ta sẽ chạy rất là vất vả. Nhờ cái công cụ hỗ trợ như vậy sẽ giúp cho chúng ta là thay đổi màu rất là nhanh và tiện, đúng không? Ok. Và các bạn thấy không, cái cách làm này thật sự là rất là nhanh. Và cái nội dung của mình thì nó cũng chỉ như vậy thôi. Nếu như bạn nào mà có nhiều thời gian á, thì các bạn hãy tìm hiểu chi tiết những cái tích hợp có sẵn ở trong cái phần công cụ này nhé, để cho chúng ta có thể là tận dụng được hết những cái ưu điểm của nó. Mình cũng chỉ làm video ngắn để cho các bạn sẽ bớt đi những cái phần rườm rà, vì mục đích chính của chúng ta cũng chỉ cần hiểu cái công cụ này nó để làm cái gì thôi. Còn đâu cụ thể như thế nào thì sau khi các bạn đã biết nó là gì rồi thì các bạn sẽ tự tìm hiểu, thì mình nghĩ là nó sẽ tốt cho các bạn hơn. Rồi, nếu như bạn nào mà yêu thích cái nội dung của bên mình thì các bạn hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn vì đã theo dõi cái nội dung này. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào những cái video lần sau nhé.
Tạm biệt.